Bàn rộng chốt vuông được 95 phân, bản dày lên tới 20 phân. Đã thế lại còn đẹp hai mặt. Mẹ thiên nhiên lại ưu ái cho một hệ vân chun có 102, dài 3m22, cực kỳ cân đối đẹp. Có quá nhiều sự ưu ái cho mặt bàn đinh hương này mà không phải sản phẩm nào cũng có được. Đây sẽ là điểm nhấn của căn bếp, thu hút tài lộc, vượng khí trừ tà, nâng tầm đẳng cấp gia chủ và bừng sáng ngôi nhà bạn. Các bác mình kết rồi thì mình lên đơn nha. Còn một em duy nhất thôi ạ.